Sao tôi không buồn, tôi muốn bạn tự mình nói ra điều đó, đừng chỉ im lặng. Có lẽ bạn đã trả lời tôi từ lâu. Thành thật mà nói, điều khó từ bỏ nhất là nếu bạn không muốn, sẽ tốt hơn nếu bạn có khoảng thời gian vui để một mình thay vì tim chỉ